Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin được đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 5 với tựa đề Luyện Công Dưới Nước. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Hôm đó, Diệp Trần sau khi tấn xong, nhíu mày nói: tố chất thân thể đúng là nâng cao, sức lực bản thân thì vẫn chưa ổn. Sức mạnh của Tự Tính sư tỷ chí ít cũng phải hơn ta vài phần. Phục ma thần quyền thi triển ra sức mạnh vô địch, thế đại lực trầm. Nhìn bốn phía quanh sân, hai mắt Diệp Trần sáng rực. Hắn vừa nhìn thấy một tảng đá lớn nặng gần 100 cân. Cự tạ nâng cao lực cánh tay nhưng lại dễ khiến cơ bắp bị hỏng. Động tác không được linh hoạt, nhưng nâng đá bước đi lại không giống vậy. Theo sự biến đổi của trọng tâm, áp lực di chuyển, dễ dàng luyện cho từng khối cơ bắp trên toàn cơ thể, rõ ràng rất có hiệu quả cho việc tôi luyện sức chịu đựng. Nghĩ là làm, Diệp Trần chạy đến góc sân, hai tay phát lực nhẹ nhàng nâng tảng đá, xoay người chạy ra ngoài sân. Thanh Phong Sơn có 10 mấy tòa trắc phong, tổng diện tích chiếm vài chục dặm. Trừ nửa trên sườn núi xếp đầy những tòa kiến trúc, nhưng nơi còn lại hoang vu không một bóng người. Đương nhiên, dưới chân núi có một lượng lớn đệ tử Lưu Vân Tông trấn thủ, người ngoài không dễ gì vào được. Trên đường núi, một bóng người vác đá chạy như bay, nếu ai để ý có thể dễ dàng phát hiện. Trên người hắn không hề có nội khí ba động, nói cách khác, hắn căn bản không dùng nội khí phụ trợ, hoàn toàn dựa vào sức mạnh thân thể rèn luyện. Nhìn kia, đó có phải là Diệp Trần không? Đúng vậy, tên tiểu tử này có phải bị điên không? Sao không tu luyện võ kỹ tử tế? Lưu Vân Tông có 3.000 đệ tử ngoại môn, 500 đệ tử nội môn. Phần lớn mọi người đều không an tâm ngồi lại trong sân, mà thích như Diệp Trần chạy ra một góc vắng vẻ tu luyện võ học độc môn. Cũng có một số người tìm bạn đồng đạo cùng nhau tu luyện. Bình thường còn có thể cùng nhau bàn luận. Diệp Trần không buồn chớp mắt, chẳng thèm để tâm đến những lời nghị luận xung quanh, nhưng có những rắc rối muốn tránh cũng không tránh được. Một bóng người đột nhiên nhảy ra chặn ngang đường Diệp Trần, là một thiếu niên lực lưỡng khoảng chừng 14-15 tuổi. Diệp Trần dừng bước chân. Vương Cương, có gì chỉ giáo không? Thiếu niên lực lưỡng tên gọi Vương Cương, cùng là đệ tử ngoại môn như Diệp Trần, chỉ là tu vi cao hơn hắn nhiều, sớm đã đạt được tới luyện chí cảnh tầng thứ 7 sơ kỳ cảnh giới, sở trường tu luyện công phu. Sức mạnh cực đại. Hai người trước đây từng phát sinh mâu thuẫn, nói cụ thể là Diệp Trần bị hắn dạy cho một bài học nằm trên giường gần nửa tháng. Vương Cương biếu môi cười: ngươi tu luyện thế này không được đâu, giống như lần trước ta dùng 3 phần lực là có thể đánh ngươi thành bộ dạng con chó chết. Diệp Trần cười lạnh, đối phương không tìm đến thì thôi, hắn tự mình tìm đến, mình đương nhiên không thể bỏ qua. Nửa năm trước, hắn vô ý cãi lại một câu liền bị đánh cho một quyền, gãy 2 cái xương sườn. May mà Diệp gia không thiếu tiền, có rất nhiều linh dược trị liệu nên mới nửa tháng đã có thể hồi phục. Vậy sao? Vậy ngươi nói phải thế nào? Diệp Trần bỏ tảng đá xuống. Nếu nói kỹ năng luyện dạ thì hãy để ta dạy ngươi. Vương Cương lao lên, mấy bước đã xuất hiện trước mắt Diệp Trần.
Bàn tay lớn hơn nhiều so với bàn tay người thường, như một tấm sắt lớn chém thẳng xuống, tiếng phá gió vô cùng hùng hậu. Nhìn mặt Quyền tràn ngập đạo lực của đối phương, Diệp Trần không tránh không né, tay trái giơ lên, một chiêu kim cương thác tháp được vận lên đỉnh điểm, lựa chọn lấy trứng trọi cứng. Bang! Một âm thanh như tiếng mộc thạch va chạm vang lên. Diệp Trần vẫn không chút sức mẻ, hạ bàn vương cương không ổn định, thân thể lắc cố gắng lắm mới không gục xuống. Sao lại có thể? Nội khí của hắn rõ ràng không bằng ta, sao có thể chặn được một quyền của ta? Đúng là gặp quỷ. Vương Cương lập tức cảm thấy có điều không ổn, bất chấp sơ hở trên người, tay phải hóa quyền bổ ngang. Thế nhưng Diệp Trần đã sớm phát hiện ra điều đó. Trước khi đối phương kịp phát đòn công kích thứ hai, tay phải của hắn đã mang theo khí thế bá đạo đánh thẳng vào ngực Vương Cương. Kim cương quyền, chiêu thứ 5, kim cương đạo sử. Rắc một tiếng, Vương Cương miệng thổ huyết, hai chân rời đất bay ngược ra sau, lăn mấy vòng rồi mới dừng lại, toàn thân ủ rũ. Lần này thì tất cả mọi người đều kinh ngạc, một người uy hãnh nổi tiếng như Vương Cương lại thua trong lúc chính diện giao phong với Diệp Trần, hơn nữa còn rất thê thảm, chẳng khác gì một con tự cẩu. Chỉ có Diệp Trần biết đã xảy ra chuyện gì. Sức mạnh và nội khí của Vương Cương cao hơn hắn, nhưng lúc thực chiến nhược điểm võ kỹ không tinh trong chốc lát đã lộ ra. Một đòn chém thẳng vừa rồi uy lực đúng là mạnh thật, nhưng Diệp Trần không miễn cưỡng chống đỡ mà lựa chọn pháp hạ, tiêu hao một phần sức mạnh của đối phương trước, sau đó toàn lực phản kích khiến đối phương hạ bàn bất ổn. Còn lấy trứng trọi cứng là hiện tượng giả do tốc độ quá nhanh tạo nên, chứ không phải là thật. Xem ra phương pháp tu luyện của ngươi mới là không đúng, xin phép cáo từ. Nhấc tảng đá lên, Diệp Trần tiếp tục chạy bộ. Đợi Diệp Trần rời đi rồi, mọi người mới dám nói lớn giọng. Ta không dám tin, Diệp Trần lại thắng. Hắn dùng kim cương quyền sao? Kim cương quyền và khai bi trượng đều là nhân cấp trung giai võ kỹ, về lý mà nói là tương đương nhau. Hơn nữa tu vi Vương Cương cao hơn Diệp Trần, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Nguyên nhân rất đơn giản. Người thiếu niên với bộ dạng bình thản sau một hồi trầm tư suy nghĩ nói, kim cương quyền của Diệp Trần đạt tới cảnh giới cực cao, trọng cương có nhu. Có người hoài nghi hỏi, sao ngươi lại biết? Người thiếu niên cười nhạt khẽ nói, trưởng lão giảng dạy từng nói qua, trọng cương có nhu mới là con đường võ kỹ cương mãnh, nên đi. Một quyền đánh ngã Vương Cương của Diệp Trần nhìn có vẻ dũng mãnh, nhưng kỳ thực chỉ là kỹ xảo bắn ngược. Đương nhiên ta cũng phải phân tích kỹ lưỡng mới phát hiện điều này. Sơn đạo gập ghềnh lồi lõm khó đi, mồ hôi ướt lưng. Diệp Trần sau khi chạy 10 vòng quanh núi, đi tới một bờ sông rộng, ném tảng đá xuống đất. Diệp Trần bởi bỏ áo khoác, nhảy xuống sông. Luyện quyền dưới đáy sông khó hơn trên mặt đất gấp trăm lần. Thủy áp khổng lồ từ bốn phía ép đến khiến người ta không khỏi hoảng sợ. Khí trầm đan điền, Diệp Trần vững vàng đứng thẳng lên trên dòng sông đầy đá và bùn. Tùy ý múa quyền, mạch ngầm tuôn trào, sức lực chỉ bằng 3 phần bình thường, nhưng rất hợp lý. Diệp Trần nếu không hắn đâu có cần xuống sông luyện quyền. Nước sông đục ngầu quần quẩn xoay tròn, giống như bên trong đang giấu một con thủy quái, làm mưa làm gió chuẩn bị từ dưới nước chui lên.
hoàn toàn cảnh ác liệt đó, Diệp Trần có thể cảm nhận xương cốt và cơ bắp toàn thân đều đang ra sức vận động, chống lại dòng nước đục ngầu, hơn nữa dần dần tổ hợp thành chỉnh kình, nâng cao hiệu suất. Không biết đã qua bao nhiêu thời gian, Diệp Trần không nhịn thêm được nữa, đành phải từ dưới nước ngoi lên. Vù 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 vù, Diệp Trần há miệng thở ra cười nói: luyện quyền dưới đáy sông đúng là làm ít công nhiều, không biết có bao nhiêu người biết phương pháp này à. Các bạn vừa nghe xong tập 5 Kiếm Ngạo Kiếm Đạo Độc Tôn. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 6 với tựa đề Tôi luyện thực chiến. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.